thật ý nghĩa khi thấy em cười mỗi lúc bên người, yêu thương như gió và mây. Từng lời nói nguyện yêu mãi, yêu đến bất tận, thật đẹp biết bao, dấu yêu mong làm sao. Tình yêu đã đến đánh thức con tim ngủ mê bao ngày, thật bối rối mỗi khi em yêu hơn rồi. Và ngày em đến xua tan màn đêm băng giá ưu phiền, cho tim anh thôi vẫn lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ cho nhau ánh mắt mộng mơ, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời. Thơm mong suốt đời bên em ngày hạnh phúc. Bên người yêu thương như gió và mây, từng lời nói nguyện yêu mãi, yêu đến bất tận, thật đẹp biết bao, dấu yêu mong làm sao. Tình yêu đã đến đánh thức con tim ngủ mê bao ngày, thật bối rối mỗi khi em yêu hơn rồi. Và ngày em đến dù tan màn đêm băng giá ưu phiền, cho tim anh thôi không lẻ loi. Từng ngày anh vẫn luôn mong chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ cho nhau ánh mắt mộng mơ, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời. Thơm mong suốt đời bên em ngày hạnh phúc.
nghị quyết là tập tường của Hoàng Huyền. Đây là bằng bằng túi nồi, đây là bằng của Hoàng Hạ, bằng túi là tàu vượt, đây là của Hoàng Hạ, còn đấy là đường đường ngọc trên đây là Hồ Diệp, đây là các cô các người là cấp ba, đây là có thức một hai cô là như này thương rồi là tay. Là đúng 12 giờ 5 phút là ở đây là ta xuất phát. Còn báo cáo với là thế còn hôm nay là cùng rất cảm ơn là những Hà Nội là có cái cháu đi về rồi chúng ta đến lễ thì hoàn toàn là chúng tôi là chấp nhận và chấp nhận. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Thank you.
sập sình nhạc vui quá vui. Anh chưa từng nói sẽ yêu em suốt đời, anh chưa từng nghĩ anh làm được điều đó, nhưng anh sẽ hứa anh yêu em thật nhiều, yêu em không cần lý do. Em đã mang đến cho anh những bất ngờ, em đã mang đến cho anh niềm hạnh phúc. Anh sẽ giữ mãi những phút giây ngọt ngào, sẽ giữ cho mình anh không khi anh không ở bên. Xin em đừng khóc khi đôi ta giận hờn, đừng để nước mắt xua đi mọi niềm vui. Hãy để nụ cười để trên môi của em, hãy cứ để anh quan tâm em ngày đêm, hãy cứ để anh sống với những mong chờ. Muốn nói một điều từ sâu trong lòng anh yêu em chỉ vậy thôi. Để con tim cửa tôi đang chết trong từng ngày.
rồi sẽ tàn. Dẫu biết rằng tình đã trách ngang, đã lỡ yêu rồi thì cũng thế thôi. Không làm gì để anh xót xa. Lâu
lòng vẫn không nói lên câu rằng trái tim vẫn yêu em, chẳng thể sống bên người như lúc xưa. Đã xa rồi sao trái tim này vẫn nhớ mong về đây bên anh sưởi ấm em đông giá ba. Lời hứa khi xưa em quên rồi, yêu dấu bên người đã mãi xa, mà sao hôm nay người quay lưng đi với ngày ta cùng chung bước. Dù biết em yêu đã xa rồi sao trái tim này vẫn nhớ mong về đây bên anh sưởi ấm đêm đông giá ba. Đời còn dài em ơi, đâu ai hay biết trước, anh vẫn tin một ngày đôi ta sẽ tốt hơn bây giờ. Đừng buồn anh em ơi, vì phải để em anh ý suy, đôi khi em buồn mà sao anh thấy thương em làm sao. Anh chưa lo được em, trong lúc anh cơ hàn, là một người đàn ông sao anh có thể để cho em buồn. Cả ngày xưa không yêu anh, người khác sẽ cho em ấm em, khi yêu anh rồi thì anh phải chở che cho đời em. Anh yêu em vì em, bao khó khăn trong đời chẳng là gì thầm thiê khi anh vẫn thấy em luôn tươi cười. Đừng buồn sầu em ơi, sao có bao muộn phiền, và đâu ai trên đàn này muốn mong mà được như yên. Chỉ cần là em vui, anh sẽ luôn cố gắng lo cho em thật nhiều để em chẳng phải thua thiệt ai. Dù mình nghèo em ơi, có phải đâu nghèo tình, nên sau đời ta luôn bên nhau biết đâu ngày mai sẽ khác. Đời còn dài em ơi, đâu ai hay biết trước, anh vẫn tin một ngày đôi ta sẽ tốt hơn bây giờ. Đừng buồn anh nghe em ơi, vì phải để em anh nghĩ suy, đôi khi anh buồn mà sao anh thấy thương em làm sao. Anh chưa lo được em, trong lúc anh cơ hàn, là một người đàn ông sao anh có thể để cho em buồn. Cả ngày xưa không yêu anh, người khác sẽ cho em ấm em, khi yêu anh rồi thì anh phải chở che cho đời em. Anh yêu em vì em, và khó khăn trong đời chẳng là gì thầm thiê khi anh vẫn thấy em luôn tươi cười. Làm lại từ đầu, thà là bỏ đi hết ta chẳng nợ gì nhau. Cho quên đi đớn đau, tôi bận tâm ngày sau. Vì một người như thế có đáng hay không? Chuyện tương tình như thế sao ta lại buồn phiền? Vì một người như thế sao nước mắt cứ tuôn rơi? Chắc là tại vì ta không yêu như người ta, mau yêu mau quên như bong bóng bay. Thank you.
ngày mãi tôi sẽ cố quên người, cho dù em có quay về đây. Ngày mai tôi sẽ rời xa em, cho dù em còn yêu tôi. Bằng trắng như với tình đời, mau đến cho cuộc tình hồng. Tình nghĩa đôi ta từ đây như vầng trăng gặp cơn sóng bão. Thà là bỏ đi hết ta làm lại từ đầu, thà là bỏ đi hết ta chẳng nỡ gì nhau. Cho quên đi đớn đau tôi bận tâm ngày sau, vì một người như thế có đáng hay không. Chuyện thương tình như thế sao ta lại buồn phiền, vì một người như thế sao nước mắt cứ tuôn rơi. Chắc là đại vì tôi không yêu như người ta, mau yêu mau quên như bóng bóng bay. Ngày mai tôi sẽ cố quên người, cho dù em có quay về đây. Ngày mai tôi sẽ rời xa em, cho dù mi còn yêu tao. Bạn trắng như với tình đời, mau đến cho cuộc tình hồng. Tình nghĩa đời ta từ đây như vầng trăng gặp cơn sóng bão. Thà là bỏ đi hết ta làm lại từ đầu, thà là bỏ đi hết ta chẳng nợ gì nhau. Cho quên đi đớn đau thôi bận tâm ngày sau, vì một người như thế có đáng hay không. Chuyện thương tình như thế sao ta lại buồn phiền, vì một người như thế sao nước mắt cứ tuôn rơi. Chắc là tại vì tôi không yêu như người ta, mong yêu mong quên như bóng bóng bay. Giọt mưa lâu lên xôn xao để mong mơ cho em bay cao, anh đâu biết tình này dàn dào. Phố xe thì thang dương mưa về, mưa lúc vơi kề vẫn thấy trong đêm từng yêu những cơn mơ nhẹ nhàng rút trong đêm thâu. Lung linh cơn mưa ngâu, mưa rơi mãi làm gì giòn sâu. Hơi trái tim cô đơn lặng loài vẫn hé nụ cười để thấy quanh em tình yêu vẫn có đôi. Đặt bàn tay lên khóe môi trước khuôn vẫn xa vời, mưa vẫn dịu dàng dịu qua phố đông. Người yêu ơi em biết không, vẫn rơi đắm trong lòng. Dù thời gian trôi xa, tình vẫn trao người thiết tha. Khi em thấy cô đơn lòng em nhớ ai, em mong bước chân anh về trong nắng mai. Đừng mang bóng đêm vô tình về với kiến trong tâm hồn, hãy nghe trái tim còn vẫn nhớ thương. Khi em thấy cô đơn lòng em nhớ ai, em mong bước chân em về trong nắng mai. Đừng mang bóng đêm vô tình về với kiến trong tâm hồn, hãy nghe trái tim hát lời yêu thương. Tròn. Nhớ nhau dưới biển mà trên non ơ vẫn tìm. Thương nhau thì mầm bay, buồn cau cũng nên duyên. Duyên. Biết nhau lúc gặp bên đường. Ngày thần mà yêu thương ở sớm chiều.
là nó như ta là vì tôi bảo nên là vì ba bố thể làm rồi thì người ta ba đôi nè nhưng hôm nay thì ta là cho hai cháu là xây dựng khóc như là một cầu linh thông thôi thì như là cái tiền đâu á là ta là tiền luôn thì như là cái tiền như thế thì ngày tối như là bảo hại cho phép sao sao mua bán đây và cái chủ như liên văn thời này vẫn là con nữa chỉ nợ này cái điện thoại và em chỉ kiểm muốn tới chị đưa cho hành luôn cái điện thoại đây nơi gì đó đi chụp máy tính là đi cái đầu chụp máy tính cái đầu trăm đường ý trăm đường biết nhau cũng bởi tâm đầu mến nhau cùng dài.
Thu Hợp em ơi, hoa cau thì rụng trắng sân nhà em, còn hương cau mãi ngăn ngắt quanh vườn trầu, lá vẫn xanh tươi màu. Xin em đừng để lá trầu vàng. Vâng, xin trân trọng kính chào hội hôn cùng toàn thể hôn trường. Đúng là thật, trong một ngày mưa gió, sự có mặt của quý vị là niềm vui và niềm hạnh phúc. Và đặc biệt khi cô dâu và chú rể có mặt ở vị trí chính thức của mình là niềm hân hoan lại đến. Và khi đó cho phép Hoàng Dũng được đỡ lời cô dâu và chú rể. Xin hân hoan kính chào quý ông. Vâng, xin hân hoan kính chào quý bà. Kính chào các cụ già, cùng chào luôn các bạn trẻ. Kìa, chào các chàng trai to khỏe. Sau đó chào các thiếu nữ thanh cao. Chào quý khách ngồi trên cao. Và chào tất cả mọi người ngồi trong rạp cưới. Lời chào nghe có vẻ hấp tấp, xin quý vị bỏ qua. Xin được kính chào tất cả quý khách gần xa, từ họ nhà trai sang tận họ nhà gái. Vâng, còn duyên hay còn nợ, tôi cũng xin gửi lời chào. Ai có nói ra nói vào, tôi đây xin chào tất cả. Lời chào nghe đủ, xin quý vị vỗ tay. Và quay trở lại câu chuyện tình yêu hạnh phúc. Kính thưa hội hôn cùng toàn thể hôn trường, hôm nay trên quê hương Nghi Xuân Hà Tĩnh vô vàn thân thương. Quê hương Hà Tĩnh mà người ta bảo rằng cùng nhau khoác chiếc áo tơi ra đồng, dù trời đổ nắng chang chang ta vẫn quàng. Mà câu chuyện tình yêu hạnh phúc đó chính là Thanh Thỏa và Thu Hợp. Kính thưa hội hôn cùng toàn thể hôn trường, đúng thật là cô dâu chú rể hôm nay mới nhìn ai cũng biết ngay không nhầm. Cô dâu thì áo trắng má hồng, tay ôm hoa cưới mà lòng nâng nâng, mời cha mời mẹ hai bên chào bạn nam nữ vui duyên vợ chồng. Rực như một đóa hoa hồng, bên ngoài e lệ nhưng thực chất trong lòng cô dâu sướng vui. Còn đây chú rể có mặt đây rồi, trang phục ngày cưới nụ cười như hoa. Hãy cùng quý khách gần xa nâng lên chén nước đậm đà hội hôn. Kính thưa hội hôn cùng toàn thể hôn trường, một lần tôi hỏi Thanh Thỏa và Thu Hợp rằng: Thỏa và Hợp ơi, tại sao hai em yêu nhau đến độ chín muồi, hai em không thể mời bà con bác họ hàng bạn bè chung vui niềm hạnh phúc? Hai em cười nói với tôi rằng: Anh Dũng ơi, hãy đợi mùa đông về ta cùng nhau râm ran chè xanh. Vâng, kính thưa hội hôn cùng toàn thể hôn trường, thưa tân quý khách xa gần, chè xanh là của quê nhà, còn kẹo ngon là thứ ngọt ngào đưa duyên. Xin mời quý khách tự nhiên uống nước ăn kẹo mừng duyên mới này. Thật là sập sình nhạc nhộn trong phòng, đông về hội ngộ thắm nồng tơ duyên. Trai tài và cái sắc ưng duyên, thắm hồng chị đỏ là duyên của ông trời. Ngày vui của hai em hôm nay cho phép tôi hỏi: Ông trời ơi, ông có gì vui rứa? Người với người Thanh Thỏa và Thu Hợp. Vâng, người với người Hợp và Thỏa, sống chỉ để yêu nhau mấy núi ta cũng leo, mấy sông cũng lội, ngàn đèo cũng qua. Tình yêu ấy hôm nay chớm nở, để thỏa lòng mong đợi, chữ nhớ, chữ thương. Anh từng đi khắp dặm đường, còn em trọn vẹn hậu phương nơi quê nhà. Kính thưa hội hôn cùng toàn thể hôn trường, được sự nhất trí của quý thân nhân hai họ, được sự nhất trí của cơ quan đoàn thể, chính quyền địa phương. Qua thời gian tìm hiểu của ban trẻ, hôm nay ngày 1 tháng 12 năm 2014, tức ngày 10 tháng 10 năm Giáp Ngọ, thay mặt ban tổ chức tuyên bố lễ thành hôn của ban trẻ bắt đầu. Một lần nữa đề nghị hôn trường cho một tràng pháo tay chúc mừng em trăm hạnh phúc. Và cô dâu chú rể đứng dậy cảm ơn sự có mặt cũng như sự hiện diện của quý vị trong hôm nay. Vâng, xin chân thành cảm ơn. Không phải ngẫu nhiên hai em chúng tôi được hạnh phúc bên nhau, đó là nhờ công vun đắp của các bậc ông bà cha mẹ. Hôm nay cánh cửa tân hôn đã rộng mở để đón quý vị về đây chung vui bát nước miếng trầu, mừng cho họ thông gia lại nối thông gia. Đúng thật là tình càng đẹp càng mặn nồng chung thủy, mà nghĩa trăm năm hạnh phúc thêm dày, hạnh phúc trăm năm kết quả là đây, đẹp như mùa hoa phượng nở đầy sân lan quế. Thưa hội hôn cùng toàn thể hôn trường, hạnh phúc ngày nay là thế đó, chúng ta cùng nhau nhớ lại ngày xưa lô lệ. Nhân dân ta phải sống cảnh cá chậu chim lồng, đất nước thân yêu chuyện vợ chuyện chồng, việc cưới xin việc làng việc họ, luật làng phép nước phải tuân theo. Nhưng mà ơn cách mạng mùa thu tháng 8, khắp năm châu như rực ánh sao bay, có Bác Hồ có Đảng cầm tay, nhân dân ta được quyền ăn nói, bỏ lệ xưa ta nói theo đời sống mới. Luật hôn nhân dưới ánh mặt trời, ta lấy đó làm gương sáng tỏ, được yêu nhau dưới ánh trăng thanh, được lớn lên với tình cảm chân thành và cùng nhau hưởng một cuộc sống đầy ấm no hạnh phúc. Mời quý hội hôn cùng toàn thể hôn trường hướng mắt lên sân khấu để chứng kiến khung cảnh và giây phút hạnh phúc nhất của cô dâu và chú rể, giây phút mà cô dâu và chú rể sẽ trao tặng nhẫn cưới, rót ly rượu cưới và xin phép quý vị hôn nhau ban ngày. Vỗ tay quý vị ơi.
mời cô dâu chú rể ạ, chúng ta cùng uống ly rượu cưới ạ. Và bây giờ đề nghị hồi hôn cùng toàn thể hôn trường, chúng ta hãy nhắm mắt lại để cô dâu và chú rể xin phép được cao cao bên cửa sổ có hai người hôn nhau đây. Vỗ tay, nhắm mắt đây, nhắm mắt đây, bắt đầu ạ. Mời chú rể ạ. Hãy hôn em đi anh, cho quên hết đi ngày mai. Hãy hôn em đi anh, hãy hôn em đi anh. Hôn thật quý vị ơi, hôn thật ạ. Vỗ tay ạ. Xin chân thành cảm ơn giây phút hạnh phúc của cô dâu chú rể và trân trọng kính mời cô dâu chú rể chúng ta này trở lại vị trí của mình. Đúng thật là lễ tân hôn hôm nay diễn ra trong không khí cực kỳ vui tươi phấn khởi. Hôm nay không khí trong lành, chè xanh thì đường nghĩa, còn chầu cau mãi đường tình. Chim hạnh phúc vẫn ngang trời tung cánh, hoa hé cười đón ánh bình minh. Bầu trời đẹp ánh tương lai, bắt tay sum họp nghĩa tình chứa chan. Hôm nay đẹp cả vầng thơ, vâng, hôm nay đẹp cả giấc mơ năm nào. Hôm nay có đông đủ quý cụ quý mẹ, đông đủ thân nhân ai họ, đông đủ bà con cô bác, bạn bè không quản đường xa đường gần. Về đây sum họp một nhà, chúc mừng anh chị mặn mà thủy chung. Hãy cất cao tiếng hát cho đời nở hoa, hát lên cho đẹp lòng ta, cho vui lòng họ gần xa tới mừng. Và cũng thay mặt ban tổ chức tuyên bố chương trình ca nhạc mừng lễ tân hôn cho đôi bạn trẻ với chủ đề Nối nhịp tình yêu xin phép được bắt đầu. Anh nói em nghe này, em đừng nhìn kia nữa. Anh nói em nghe này, em đừng so sánh chi. Dù cho bao người ta có giàu sang thế nào, thì em mới chưa chắc sẽ yêu em bằng anh. Anh nói em nghe này, sống dài cũng khó cùng. Anh nói em nghe này, cuộc đời cùng mấy kia. Để còn đôi bàn tay anh sẽ làm tất cả. Chỉ cần được bên em, anh chẳng ai điều chi. Người ta thường nói đừng vội bắt hình dung, nhìn người hãy nên nhìn sâu vào tâm lòng. Tiền là phù du, dẫu rằng anh hơi thiếu, nhưng anh rất giàu tình cảm dành cho em. Người ta thường nói đừng tìm người bánh bao, dù anh xấu trai nhưng anh rất thật lòng. Cần người chở che, chuyện này anh xin giữ. Anh chỉ cần em, sẽ bên em suốt đời. Anh nói em nghe này, em đừng như thế nữa. Anh nói em nghe này, em đừng so sánh chi. Dù cho bao người ta có giàu sang thế nào, thì em mới chưa chắc sẽ yêu em bằng anh. Anh nói em nghe này, sống dài cũng có khúc. Anh nói em nghe này, cuộc đời cũng mấy khi. Để còn đôi bàn tay anh sẽ làm tất cả. Chỉ cần được bên em, anh chẳng ai điều chi. Người ta thường nói đừng vội bắt tình giống, nhìn người hãy nên nhìn sâu vào tâm lòng. Tiền là phù du, dẫu rằng anh hơi thiếu, nhưng anh rất giàu tình cảm dành cho em. Người ta thường nói đừng tìm người bánh bao, dù anh xấu trai nhưng anh rất thật lòng. Cần người chở che, chuyện này anh xin giữ. Anh chỉ cần em, sẽ bên em suốt đời. Người ta thường nói đừng vội bắt hình dung, nhìn người hãy nên nhìn sâu vào tâm lòng. Tiền là phù du, dẫu rằng anh hơi thiếu, nhưng anh rất giàu tình cảm dành cho em. Người ta thường nói đừng tìm người bánh bao, dù anh xấu trai nhưng anh rất thật lòng. Cần người chở che, chuyện này anh xin giữ. Anh chỉ cần em, sẽ bên em suốt đời. Cần người chở che, chuyện này xin giữ. Anh chỉ cần em, sẽ bên em suốt đời. Vâng, kính
thiệu hôn cùng toàn thể hôn trường. Như quý vị từng biết, mỗi con người chúng ta sinh ra ai cũng có một thời xuân xanh, mộng mơ, giận hờn và thương nhớ. Cái tuổi đẹp nhất của một đời người đến một chiếc lá rơi cũng trở thành kỷ niệm. Những kỷ niệm đẹp mãi là động lực thúc đẩy cho đứa bạn trẻ bước đến hôn nhân, hạnh phúc, gia đình. Nhà thơ Xuân Quỳnh có nói: anh sẽ là em mãi là anh. Hai ta thương nhớ để trở thành lứa đôi. Trái tim ta khép lại rồi, nhốt nhau trong nỡ để một đời ta nhớ thương. Anh mãi là dòng sông để em là biển rộng. Vâng, anh mãi là lối nhỏ để em bước vào được lối nhỏ tình yêu hạnh phúc của đứa bạn trẻ đã mở rộng để đón đông đủ quý cụ quý mẹ, thân nhân họ, bà con cô bác, bạn bè chung vui bát nước miếng trầu. Và để liên tục chương trình ca nhạc mừng hạnh phúc cho đứa bạn trẻ, xin trân trọng giới thiệu lên sân khấu với chúng ta một ca sĩ đến từ quê hương cũng của Nghi Xuân, đó là ca sĩ Dương Ngọc Thái. Xin trân trọng kính mời và đề nghị hôn trường trong một tràng pháo tay đón mừng giọng hát của Dương Ngọc Thái. Xin trân trọng kính mời. Anh muốn ôm em vào lòng, đặt lên môi nụ hôn thần tiên, để thấy ta đang có nhau dù cho thế gian bao đổi thay. Đôi lúc con tim anh ngừng đập là khi có em trong vòng tay. Hạnh phúc xin thôi không cách xa, tình ơi đắm say em và anh. Dù thế giới có ai gian dối ai, tình đôi ta vẫn mãi luôn nguyên vẹn. Dù thế giới có vật đối sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hỡi xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dâng trong tim mình. Đừng lo lắng khi bên em đang có anh, anh chỉ yêu mãi riêng em mà thôi. Khi có em trong vòng tay, hạnh phúc xin thôi không cánh xa, tình ơi đắm say em và anh. Dù thế giới có ai gian dối ai, tình đôi ta vẫn mãi luôn nguyên vẹn. Dù thế giới có vật đối sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hỡi xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dâng trong tim mình. Đừng lo lắng khi bên em đang có anh, anh chỉ yêu mãi riêng em mà thôi. Dẫu cho cuộc đời này còn nhiều nỗi trái ngang, nhưng anh hứa sẽ không bao giờ rời bỏ em. Bởi vì anh yêu em, bởi vì anh cần em người yêu hơn. Dù thế giới có gian dối ai, tình đôi ta vẫn mãi luôn nguyên vẹn. Dù thế giới có vật đối sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hỡi xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dâng trong tim mình. Đừng lo lắng khi bên em đang có anh, anh chỉ yêu mãi riêng em. Xin cảm ơn dòng hát của Dương Ngọc Thái. Và sau đây xin trân trọng kính mời hội hôn cùng toàn thể hôn trường chúng ta cùng hướng mắt lên sân khấu để chứng cảnh khung cảnh tình yêu hạnh phúc của đứa bạn trẻ. Thưa quý hội hôn cùng toàn thể hôn trường, đúng thật là người ta bảo rằng trăm hoa đua nở cùng giờ không bằng những phút đợi chờ cô dâu. Và thời gian đợi chờ cô dâu của chú rể nay đã trở thành hiện thực. Và như quý vị biết, đây là cái cốc
mà người ta bảo rằng cái cốc đựng nước chúng mình để cho anh chị cứ rứa soi bóng soi hình bên nhau, mà cái cốc có thể đựng nước uống trà để cho anh chị mãi mãi mặn mà thủy chung. Như quý vị biết, cái cốc có cái quai, sang năm nhất định cháu trai đầu lòng. Nhưng hai em nên nhớ, sinh con đầu lòng chẳng gái thì trai. Và quý vị nhìn cao hơn nữa là đôi bồ câu. Vâng, đây là đôi bồ câu, nhưng mà tôi thường gọi đây là đôi cù cu vẫn còn cất cánh bay xa đón chào hạnh phúc cho đôi bạn trẻ. Và quý vị nhìn xa bầu trời kìa, bầu trời hôm nay có đám mây xanh, ở giữa mây trắng xung quanh mây vàng, ước gì anh nấy được nàng. Hà Nội, Nam Định phải dọn đàng để rước dâu, tỉnh Thanh thì cung cấp trầu cau, còn Nghệ An thì phải thui trâu mổ bò, Hưng Nguyên gánh nước chị lên duyên vợ chồng. Và cái duyên vợ chồng hạnh phúc của đôi anh chị hôm nay được đón nhận từ quý cụ quý mẹ, thân nhân hay họ bà con cô bác. Và đặc biệt bây giờ xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta một lần nữa đứng dậy để đón nhận những món quà, rất rất nhiều món quà. Nhưng trước tiên tôi xin phép được giới thiệu một số món quà. Xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng đứng dậy. Bóng nắng liều siêu đưa tôi về làng, bà tôi xin chân thành cảm ơn bà. Xin trân trọng giới thiệu món quà của người mẹ chú rể ạ. Xin trân trọng mời ạ. Khi sinh ra cuộc đời, nhìn mái tóc mẹ bạc phơ và ánh mắt mẹ như mơ, là biết mây mòn ngóng mỏi mòn, ngọn đèn bớt lo âu đêm đêm, qua kênh thác thiên về thật êm, lòng mẹ sáng mẹ hát cùng con, nàng tình nước non, mẹ Việt Nam anh hùng, tự hào chúng con có mẹ Việt Nam anh hùng. Đời dân hiến sống đời, mẹ sinh giữa gian nào, trong đêm người nhớ lại từng câu chuyện ngày xưa. Vâng, xin chân thành cảm ơn mẹ. Và xin trân trọng giới thiệu món quà của anh chị Thi Nhung ạ. Thì đang còn rất rất nhiều món quà, nhưng chú rể có nói bảo thôi anh Dũng ơi, để thay đổi không khí xin anh được mời một dòng hát đến từ đâu đó. Và xin mời cô dâu chú rể thân ngồi xuống ạ, chị không đứng được mãi đâu ạ. Đúng thật là người ta bảo đến đây chào bên nam ta mất lòng bên nữ, mà chào quân tử ta mất lòng đôi bên. Vừa rồi quý vị được thưởng thức dòng hát nam cao nam thấp, thậm chí có cả nam kim tù, đặc biệt những dòng hát đến từ họ nhà trai. Và để tiếp theo chương trình, thay mặt ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu một dòng hát đến từ gia đình họ gái, đó là dòng hát của anh Du Nghĩa. Xin chào anh Du Nghĩa và đề nghị hỗ trợ cho một tràng pháo tay đón mừng dòng hát của anh Du Nghĩa. Xin trân trọng mời. Của hai em thì anh xin gửi hai em một bài hát được mang tên là bài Dù Thế Nào Anh Vẫn Yêu Em, và xin chúc hai em 100 năm hạnh phúc. Anh muốn ôm em vào lòng, đặt lên môi nụ hôn thần tiên, để thấy ta đang có nhau dù cho thế gian bao đổi thay. Đôi lúc con tim anh ngừng đập là khi có em trong vòng tay. Hạnh phúc xin thôi không cái xa, tình người đắp say em và ai. Dù thế giới có ai ra dối ai, tình đời ta vẫn mãi luôn nguyên vẹn. Dù thế giới có vẫn đối sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hỡi xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dâng trong tim mình. Đừng lo lắng khi bên em đang có anh, anh chỉ yêu mãi riêng em mà thôi. Lúc
con tim anh ngừng đập là khi có em trong vòng tay. Hạnh phúc xin tôi không cách xa, tình người đắp say em và anh. Dù thế giới có ai gian dối ai, tình đời ta vẫn mãi luôn nguyên vẹn. Dù thế giới có vật đối sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hãy xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dâng trong tim mình. Đừng lo lắng khi bên em đang có anh, anh chỉ yêu mãi riêng em mà thôi. Dẫu cho cuộc đời còn nhiều nỗi trái ngang, nhưng anh hứa sẽ không bao giờ rời bỏ em. Bởi vì anh yêu em, bởi vì anh cần em người yêu hơn. Dù thế giới có ai xa dối ai, tình đời ta vẫn mãi luôn nguyên vẹn. Dù thế giới có vất vả sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hãy xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dâng trong tim mình. Đừng lo lắng khi bên em đang có anh, anh chỉ yêu mãi riêng em mà thôi. Đừng lo lắng khi bên em đang có anh, anh chỉ yêu mãi riêng em mà thôi. Và một lần nữa tôi lại xin mời hội hôn cùng toàn thể hôn trường chúng ta hướng mắt lên sân khấu để một thấy một điều hết sức vô lý. Tôi nhớ rằng chú rể đêm nào cũng xin mẹ và mẹ ơi cho con sang nhà người yêu con cái, nhưng mà con về muộn. Quý vị biết về muộn để làm gì không ạ? Chỉ để được cái cổ tình yêu này, được ôm ôm nhau, nhưng mà cái tay này nắm lấy cái vai này, nắm lấy cái vai nào này, lắc lư cái đầu này, lắc lư cái đầu này. Ồ sao hai đứa không lắc nào? Bay cao nào, bay cao nào, nhảy cao nào, nhảy cao nào, cùng hòa nhịp xin xin. Hợp em ơi, em hãy trèo lên cây bưởi hái hoa, sau đó bước xuống vườn cà em hãy nụ tầm xuân. Tay em đã trắng lại tròn để cho thọ gối trọn tình đêm nay. Gối nhung, gối gấm không êm, gối lụa chẳng mềm bằng tối nay thả gối tay em. Và cũng trong cái không khí hạnh phúc tưng bừng đó, và quý vị vừa được thưởng thức một giọng hát đến từ gia đình họ gái. Và để được đón nhận những tình cảm thiêng liêng đến từ họ gái, một lần nữa xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể đứng dậy để đón nhận món quà đến từ gia đình họ gái. Xin trân trọng kính mời cô dâu chú rể. Xin giới thiệu món quà của người cha cô dâu ạ. Xin trân trọng kính mời ạ. Cô đời, quà về cho mẹ là chiếc áo phơi sương và những vết thương trên thịt cha khi chờ gió, lại đau nhức nhói. Gia tài cha thằng mẹ chỉ có thế thôi. Còn nhớ những ngày ấy trong đêm trường giá lạnh. Vâng, xin chân thành cảm ơn món quà của người cha cô dâu ạ. Xin trân trọng giới thiệu món quà của anh trai Du Nghĩa. Món quà của anh trai Du Nghĩa. Chị Xuân ạ. Món quà chị Xuân là chị Mai ạ. Mời chị Xuân, chị Mai lên để ta ghi ảnh một lần. Xin chào mọi người. Trên bến sông có chiếc cầu nhỏ cong cong, chị tôi trông dễ thương, bán rau chợ cầu đầu ngôi à. Xin cảm ơn ạ. Vâng, xin chân thành cảm ơn. Và cũng một lần nữa xin cảm ơn cô dâu chú rể. Xin mời cô dâu chú rể chúng ta cùng ngồi về vị trí. Và để liên tục chương trình ca nhạc mừng hạnh phúc cho bạn trẻ, xin giới thiệu một dòng hát mà khi tôi giới thiệu chắc quý vị cũng sẽ cho một tràng vỗ tay thật dài ạ. Đó là giọng hát của nam ca sĩ Trương Đại Hải. Vỗ tay quý vị ơi! Xin chào tạm biệt anh ạ.
Lời tiên mưa chưa nảy tới tiếng quý vị cùng toàn thể bạn bè nam nữ gần xa của cô dâu chú rể. Lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Để nối tiếp với chương trình ca nhạc mừng hạnh phúc, hai em trở về tới quý vị một sáng tác của Trương Hải Hoàn, ca khúc được mang tên Giấc mơ anh gặp em. Xin quý vị lắng nghe. Đêm qua trong giấc mơ của anh, đi bên anh là một nàng công chúa. Nàng xinh thật xinh, ngất ngây dịu hiền, làm cho anh ngất ngây suốt cả đêm. Trong đêm thâu mình anh bỗng nhớ, ánh mắt nàng hình như đang muốn nói lời yêu và yêu chỉ anh và tôi. Khẽ ôm anh rồi vội vàng biến mất thật nhanh, để đêm về anh lại ngồi thao thức và nhớ mãi giấc mơ anh gặp em. Trái tim này cuồn cao đang muốn nói, người yêu ơi hãy cho anh một lần thôi, để trái tim này thôi mong chờ. Trái tim này tái tê người ơi, biết khi nào anh lại được gặp em. Dù là trong giấc mơ nhỏ nhói, gọi giấc mơ về, giấc mơ về. Chỉ một lần nữa thôi, được đi bên em, cầm tay em ngắm những vì sao. Đêm qua trong giấc mơ của anh, đi bên anh là một nàng công chúa. Nàng xinh thật xinh, ngất ngây dịu hiền, làm cho anh ngất ngây suốt cả đêm. Trong đêm thâu mình anh bỗng nhớ, ánh mắt nàng hình như đang muốn nói lời yêu và yêu chỉ anh mà thôi. Khẽ ôm anh rồi vội vàng biến mất thật nhanh, để đêm về anh lại ngồi thao thức và nhớ mãi giấc mơ anh gặp em. Trái tim này cồn cao đang muốn nói, người yêu ơi hãy cho anh một lần thôi, để trái tim này thôi mong chờ. Trái tim này tái tê người ơi, biết khi nào anh lại được gặp em. Dù là trong giấc mơ nhỏ nhói, gọi những đêm về, giấc mơ về. Anh cầu mong chỉ một lần nữa thôi, được đi bên em, cầm tay em ngắm những vì sao. Để trái tim này thôi mong chờ, trái tim này tái tê người ơi, biết khi nào anh lại được gặp em. Dù là trong giấc mơ nhỏ nhói, gọi những đêm về, giấc mơ về. Anh cầu mong chỉ một lần nữa thôi, được đi bên em, cầm tay em ngắm những vì sao. Được đi bên em, cầm tay em ngắm những vì sao. Xin thành cảm ơn. Và từ nãy giờ cũng có rất nhiều lời chúc, nhưng mà giờ thì bản thân tôi cũng được xin phép chúc cô dâu chú rể ạ. Hai em này, Thỏa và Hợp này, chúc cho hai em này, chúc cho hai em tiền vô như nước sông Đà, mà tiền ra nhỏ giọt như cà phê phin. Con kiến mà leo cành đa, leo phải cành cụt, leo ra rồi lại leo vào. Con kiến mà leo cành đào, leo phải cành cụt, leo vào rồi lại leo ra. Có văn minh như thể nước Nga, đêm nay anh chị cũng giống như con kiến, ra ra rồi lại vào vào. Mà con lạc hậu như thể nước Lào, đêm nay anh chị cũng giống như con kiến, vào vào rồi lại ra ra. Và trong cái lời chúc của tôi cũng là chuẩn bị cô dâu và chú rể lại một lần nữa phải đứng lên dậy rồi ạ. Đứng dậy để đón tiếp nhận những món quà đến từ hai họ. Xin trân trọng mời. Và tiếp theo món quà, xin trân trọng giới thiệu đến món quà đến từ họ nhà trai ạ. Bên anh thật hiền, mình bước vào giữa
quà của anh chị Lý Thư, anh chị Hiệp Thắm ạ. Tiếp theo mời món quà của em gái Hồng Thúy, của cháu gái Kim Oanh. Của cha em đến trường học bao điều lạ, ngồi biết cười thơm những văn hoa. Mời em Tiến Nghinh ạ. Em Tiến Nghinh, em Hiếu ạ, em Đạt ạ. Mời em Tiến Nghinh ạ, em Hiếu, em Đạt ạ. Cùng anh em bên Đức. Xin cảm ơn ạ. Và bây giờ xin giới thiệu lên sân khấu món quà. Món quà mà khi tôi nói đây có lẽ ai cũng nghĩ là một nhóm nhạc, nhưng không biết có phải nhóm nhạc hay không. Xin trân trọng giới thiệu món quà của nhóm HNT3. Xin trân trọng kính mời HNT3. Bạn tôi sang đạp xe 20 cây số, thằng đi dạy thêm, đứa làm tiếp thị, thằng làm quán cơm. Tối về một gói mì tôm. Vâng, xin chào, cảm ơn và mời cô dâu chú rể chúng ta lại ngồi lại vị trí ạ. Và như quý vị từng biết từ trước tới nay, chuyện công, chuyện nợ, chuyện vợ, chuyện chồng, ai ai mà chẳng thế. Hàng năm có mỗi độ mùa đông về, biết bao đôi trai gái qua đêm ngày thương nhớ. Họ lại tìm về bên nhau xây đắp bao hạnh phúc gia đình. Hôm nay hồng đã kết nụ, cúc đã nở vàng, đâu đó những đàn chim đang nối đuôi nhau bay về thung lũng của tình yêu. Và chim én bay về trước ngõ báo hiệu mùa vui, mùa hạnh phúc bắt đầu. Trong cái không khí tưng bừng đã có một người bạn rất thân với chú rể, cũng muốn lên góp vui cùng toàn thể hội trường một ca khúc tình yêu phúc. Xin trân trọng giới thiệu giọng hát của bạn Lâm Chí Cơ. Xin trân trọng kính mời bạn Cơ. Chỉ có thuyền mới hiểu biển mênh mông nhường nào, chỉ có biển mới biết thuyền đi đâu về đâu. Những ngày không gặp nhau biết bạc đâu thương nhớ, những ngày không gặp nhau lòng thuyền đau dàn vỡ. Nếu phải xa thuyền rồi biển chỉ còn sóng gió, nếu phải cách xa em anh chỉ còn bão tố. Nếu phải cách xa em anh chỉ còn bão tố. Nếu phải cách xa
ngàn trăm năm hạnh phúc và không bao giờ xa nhau dòng nước thuyền và biển. Xin cảm ơn. Toàn thể hôn trường bên dòng sông Lam, nơi mà ngô mất ngoài bãi sâu, gió chiều chiều dịu mát, đàn trâu chậm ngoài về vẫn đi về lối cũ. Tình cờ một hôm tôi nghe đôi bạn trẻ tâm sự, quý vị biết hai em tâm sự với nhau như thế nào không ạ? Thu Hợp có nói với Thanh Thỏa rằng: Thanh Thỏa anh ơi, nếu một mai anh trở thành diễn viên Hàn Quốc Trang Đông Thực thì em đây mãi mãi là Y Như Mì tình yêu của tôi. Sau đó Thanh Thỏa nói với Thu Hợp rằng: còn Thu Hợp em, nếu một mai em trở thành Maria Lopez thì anh đây mãi mãi là Juan Carlos của Mexico. Để hôm nay ngày lành tháng tốt, anh yêu em, đem mời bà con cô bác họ hàng bạn bè chung vui niềm hạnh phúc. Sau đó Hợp lại nói với Thỏa rằng: Thỏa anh ơi, anh đi rất nhiều nơi xa lạ, tại sao anh vẫn cứ trở về quê hương Nghi Xuân Hà Tĩnh lấy em làm vợ, à xin lỗi quý vị, lấy em làm gái. Thỏa cười nói với Hợp rằng: Hợp em ơi, ta đi ta nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương, ta về ta tắm ao ta, dầu trong dầu đục ao nhà vẫn hơn việc hạnh phúc trăm năm khuya sớm có bàn tay vun đắp của ông cha. Để tiếp theo chương trình, thay mặt ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời vị đại diện hai họ lên có lời phát biểu và đề nghị hội hôn cùng toàn thể hội trường cho một tràng pháo tay đón mừng vị đại diện hai họ. Xin trân trọng kính mời. Xin kính thưa quý vị quan khách, bà con cô bác, ban nhạc cùng toàn thể các bạn nam nữ thanh niên gần xa của hai con Thanh Phúc Thỏa và Thu Hợp, tôi xin phép được đại diện cho hai họ, hai gia đình bà Thao và gia đình của ông Bảo, bà Hại. Hôm nay, hai gia đình, hai họ chúng tôi vô cùng phấn khởi, tự hào đón nhận cái tình cảm của quý hội hôn về đây để chúc phúc cho hai con chúng tôi. Trong cái niềm vui lớn lao này, không có gì hơn cho phép tôi được kính gửi, kính chúc toàn thể quý vị bà con cô bác, ban nhạc, anh chị em một lời chào luôn luôn dồi dào sức khỏe, vui vẻ, đoàn kết, hạnh phúc và thành đạt. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, hãy hát lên đi cho cả ngày mai, hạnh phúc là quãng đường dài ta đi. Tôi xin gửi tới quý hội hôn và trung tâm hạnh phúc của hai cháu bài hát Về Quê của Phó Đức Phương. Thank you.
xin chân thành cảm ơn. Xin chân thành cảm ơn lời phát biểu của vị đại diện hai họ. Đúng thật là người ta bảo rằng mộc mạc thôi mà sao ta nghe bồi hồi. Chúng ta hãy mong ngày nụ nở ra hoa, bồng con khóc òa òa trên tay. Chim hạnh phúc vẫn ngang trời tung cánh, liễu trên trời kết cánh hoa tiên. Trai xóm dưới, gái cạnh bên, đẹp tình, đẹp nghĩa, đẹp duyên người người. Đêm nay thắm vẹn tình duyên nụ cười, cười to, cười nhỏ cho đời nở xuân. Đêm nay tiên sẽ xuống trần, thăm nàng dâu thảo, thăm anh rể hiền. Đêm nay mình lại sát mình, hai đầu chung gối thuận tình lứa đôi. Vâng, tối nay môi sẽ gần môi, thuyền xuôi thuận gió lửa rơm bén đầy. Đêm nay hạnh phúc đầy vơi, anh chị tọa nguyện lời thề năm xưa. Thưa quý hội hôn cùng toàn thể hôn trường, trăm năm, trăm năm, trăm năm, đêm nay nhất định hai cái cằm và nhiều cái khác chạm nhau. Chương trình văn nghệ còn rất dài, nhưng công việc xã hội chiều nay đang chờ. Thay mặt ban tổ chức xin tuyên bố chương trình ca nhạc mừng lễ tân hôn cho bạn trẻ đến đây kết thúc. Cũng xin được đỡ lời gia đình họ Đội, mời quý vị cùng thưởng thức bữa cơm và chén rượu hạnh phúc với cô dâu chú rể. Xin chân thành cảm ơn. Đầu năm hoa lá xôn xao nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên doanh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi, quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quáng trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cử đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên doanh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, đúng rồi, em cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không, gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi, quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nè bao lớn sang hèn thế nào anh. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Làm thơ tình ơi, anh sẽ
sẽ gom mây kết hình lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa,